Xin chào, bạn tên là gì? Hello, what's your name? Hello, what's your name? Hello, what's your name? Tôi tên là Lina. My name is Lena. My name is Lena. My name is Lena. Bạn bao nhiêu tuổi? How old are you? How old are you? How old are you? Tôi 25 tuổi. I'm 25 years old. I'm 25 years old. I'm 25 years old. Bạn đến từ đâu? Where are you from? Where are you from? Where are you from? Tôi đến từ Việt Nam. I come from Vietnam. I come from Vietnam. I come from Vietnam. Bạn sống với ai? Who do you live with? Who do you live with? Who do you live with? Tôi sống cùng với bố mẹ tôi. I live with my parents. I live with my parents. I live with my parents. Bạn thích làm gì? What do you like to do? What do you like to do? What do you like to do? Tôi thích đọc sách. I like reading. I like reading. I like reading. Bạn làm nghề gì? What do you do? What do you do? What do you do? Tôi là bác sĩ. I'm a doctor. I'm a doctor. I'm a doctor. Rất vui được gặp bạn. Nice to meet you. Nice to meet you. Nice to meet you. Mình cũng rất vui được gặp bạn. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Xin chào mọi người, tôi tên là Linh. Hello everyone, my name is Lynn. Hello everyone, my name is Lynn. Tôi 35 tuổi. I'm 35 years old. I'm 35 years old. Tôi là bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa Hà Nội. I am a doctor at Hanoi General Hospital. I am a doctor at Hanoi General Hospital. Công việc chính của tôi là My main job is chăm sóc bệnh nhân, to take care of patients. To take care of patients. và giúp họ hồi phục sau bệnh tật. And help them recover from illnesses. And help them recover from illnesses. Tôi yêu công việc của mình. I love my job. I love my job. Vì nó cho tôi cơ hội giúp đỡ người khác. Because it allows me to help people. Because it allows me to help people. Vào thời gian rảnh. In my free time. In my free time. Tôi thích đọc sách y học. I enjoy reading medical books. I enjoy reading medical books. Và tập thể dục. And doing exercise. And doing exercise. And doing exercise. Thỉnh thoảng tôi đi du lịch cùng gia đình. Sometimes I travel with my family. Sometimes I travel with my family. Để thư giãn và khám phá những nơi mới. To relax and explore new places. To relax and explore new places. Trong tương lai. In the future. In the future. Tôi hy vọng sẽ tiếp tục học hỏi. I hope to continue learning.
I hope to continue learning và nâng cao kỹ năng. and improving my skills. And improving my skills. Để phục vụ bệnh nhân tốt hơn. To serve my patients better. To serve my patients better. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Thank you for listening. Thank you for listening.